dâng lời hay chống đối? Dâng. Để xin dâng lời đại ca tự phế võ công và lìa xa thanh thành phái. Dâng lời đại ca trở lại một con người yêu đuối tầm thường. Để cho đại ca không còn chướng tai gai mắt. Đau thương phải nhận khổ sở phải mang, đã là tiểu đệ thì đầu giam trong đại ca. Cốt nhục thâm tình mà cũng là trưởng môn nhân, thôi thì do công mà tòa giáo từ thuở 15. Cổ công luyện tập nhóc nhằn, nhờ đôi tay chưa bận lối lầm, quý diệt nhân thành tích huy hoàng của một đời dọc ngang. Xin trả lại cho thanh thành phái những gì tôi đã học. Ân xin hiền đệ. Đã mất hết võ công, thanh kiếm bạch long này không còn cần thiết nữa. Vậy tiểu đệ xin tặng lại cho đại ca trước lúc chia ly, để khi phong vũ bất kỳ giữ gìn thân trai với lưỡi thép thần quai. Lưỡi thép mà từ bấy lâu nay ở sát bên đệ suốt đêm ngày, như đôi gai sắt trai tài cùng tiêu diệt quần ma. Đây là di vật của cha, dù đệ chưa thấy mặt người, thanh gươm hiếm có trên đời, kém sắc lá tả như hoa rơi. Tân xuyên hiền đệ ơi, lòng huynh tan nát ra đời, đau thương thâu động đất trời, khi nhìn đệ ướt máu tươi. Đệ xin gia từ đại ca, lê gót khắp sang hà, để tìm kiếm cha già đã bất ngờ tuyệt tích. Với tay không tất phép để sống ăn xin, rồi chết như kẻ vô danh giữa chợ đời điêu linh. Vĩnh biệt đại ca, vĩnh biệt thanh thành phái, vĩnh biệt Tân Xuyên. Từng bước em lê trên sỏi đá, như từng lưỡi thép cắt hồn anh, môn quy khe khắc thiêng liêng quá, nên chẳng cứu em thoát tội hình. Khoan hãy đứng lại đây cho tôi nhắn với Tân Xuyên hiền đệ, rằng anh của nó đã tan nát tân danh, sầu đau tất giả tất trắng, năm canh tàn tạ nhớ em hiền. Hối hận vì lầm mưu sâu kế độc kẻ đê hèn, đưa môn phái vào đường tiêu diệt, hại cuộc đời gió hiệp của Tân Xuyên. Càng suy nghĩ càng thêm tủi nhục muôn, quỷ diệt cuộc đời ngu si mù quáng vì yêu. Nhưng trong trách phục hưng môn phải buộc tôi phải sống mà
tâm trách phạt đêm ngày. Ông ơi nếu ông khổ đau thì Tân Xuyên cũng âm thầm đau khổ trong kiếp phế nhân, sống như con vật giữa cuộc đời lẫn trốn mọi người thân. Nhưng Tân Xuyên hiện ở nơi đâu, ông hãy đưa tôi gặp mặt đứa em hiền. Xin ông đừng hỏi đừng tìm Tân Xuyên, chỉ xin ông hiểu dung dù nơi nào hắn vẫn thương ông.